tổ chức, hội đồng giám khảo, quý bạn đồng nghiệp cùng toàn thể quý vị. Lời đầu tiên cho phép Hồng Nhung được thay mặt cho cán bộ nghệ sĩ Nhà hát Cải Lương Hà Nội xin được gửi tới các quý vị đại biểu khách quý, hội đồng giám khảo, quý bạn đồng nghiệp cùng toàn thể quý vị khán giả trong khán phòng hôm nay lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa quý vị, Nhà hát Cải Lương Hà Nội tiền thân là đoàn Cải Lương Chuông Vàng, đoàn Cải Lương Kim Phụng và đoàn Cải Lương Hoa Mai. Đến dự với cuộc thi hôm nay, nghệ sĩ nhạc công của Nhà hát Cải Lương Hà Nội dự thi với các tiết mục độc lập của 3 thí sinh và có sự hỗ trợ của các bạn đồng nghiệp. Chỉ đạo nghệ thuật, giám đốc nhà hát, nhạc sĩ Phạm Trình. Và sau đây là phần dự thi của các thí sinh. Thí sinh đầu tiên, Lê Thị Thu Hương, nhạc công đàn tranh. Các tiết mục tham dự: Lý Cái Mương, biến tấu; vọng cổ 1, Lý Tư Phùng; vọng cổ 2, Lý Con Sáo; vọng cổ 6, Phi Vân, điệp khúc. Các nhạc công hỗ trợ: nghệ sĩ Nguyễn Viễn Châu, guitar phím lõng; nghệ sĩ Xuân Thỏa, đàn sến. Và sau đây tiết mục dự thi xin phép được bắt đầu.